Chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong series móc len đơn giản lần này, Noli sẽ tiếp tục hướng dẫn cho các bạn cách móc mũi kép đôi. Đầu tiên các bạn cần chuẩn bị cho Noli một cuộn len sợi và một cây kim móc phù hợp với sợi len đó. Các bạn sẽ cầm len như sau. Chúng ta sẽ cầm đầu ngắn của sợi len hướng về phía tay cầm kim móc. Đầu dài nối liền với cuộn len ở phía tay còn lại. Sau đó thì các bạn quấn một vòng như thế này. Chúng ta sẽ gập ngón tay lại. Sau đó thì luồn len qua tay và cố định lại bởi ngón giữa và ngón cái. Bây giờ các bạn sẽ cầm kim móc đâm vào vòng tròn. Sau đó thì chúng ta sẽ vòng len qua, thắt lại. Đây chính là nút thắt đầu tiên, chưa được gọi là mũi móc xích. Bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình là 15 mũi móc xích. Sau khi các bạn đã móc xong 15 mũi móc xích rồi thì chúng ta sẽ lên 3 mũi móc xích nữa. 1 2 3. 3 mũi móc xích này chính là chiều cao của mũi kép đôi. Bây giờ các bạn sẽ lấy len 2 lần. Như vậy là ở trên kim đã có 3 vòng tròn. Chúng ta sẽ đâm kim vào vòng tròn thứ tư tính từ kim móc. 1 2 3 4. Các bạn sẽ đâm kim vào vòng tròn thứ tư. Sau đó thì chúng ta lấy len, kéo lên. Ở trên kim hiện đang có 4 vòng tròn. Các bạn lấy len, đâm qua 2 vòng tròn trên kim. Lấy len, đâm qua 2 vòng tròn trên kim. Và cuối cùng các bạn lấy len và đâm qua nốt 2 vòng tròn ở trên kim. Như vậy là chúng ta đã tạo được mũi kép đôi đầu tiên. Tiếp theo, các bạn lại lên 2 vòng tròn. Sau đó thì chúng ta đâm kim vào chân bên cạnh. Kéo lên và đi qua 2 vòng tròn trên kim. Đi qua 2 vòng tròn trên kim. Và đi qua nốt 2 vòng tròn trên kim. Tương tự, các bạn làm như vậy đối với mũi thứ 3. Mũi này nó sẽ cao hơn là mũi kép đơn. Vì là bình thường với mũi kép đơn, các bạn sẽ chỉ lấy một vòng tròn. Sau đó thì đâm kim xuống, kéo len qua 2 vòng tròn và kéo qua hết 2 vòng tròn là xong. Nhưng với mũi kép đôi, các bạn sẽ lên 2 vòng tròn, đâm kim xuống, đi qua 2 vòng tròn đầu tiên, đi qua 2 vòng tròn tiếp theo và cuối cùng là đi qua nốt 2 vòng tròn cuối cùng.
Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye!